Chào các bạn, Nguyên đây. Chào mừng các bạn đã đến với kênh YouTube của Nguyên. Thì trước khi vào chủ đề chính thì mình muốn gửi lời cảm ơn rất là nhiều đến những bạn đã ủng hộ cho video lý do mình chọn du học ở Malaysia và một ngày của du học sinh Malaysia. Và mình nhận được rất là nhiều câu hỏi và quan tâm của các bạn ở phần bình luận bên dưới là về du học Malaysia như thế nào, và hỏi mình rất là nhiều câu hỏi, nên là mình cảm giác rất là có động lực để làm thêm nhiều video nữa có thể chia sẻ cho các bạn. Thì nếu bạn có những thắc mắc gì hoặc là gợi ý cho chủ đề tiếp theo thì nhớ để lại bình luận bên dưới, mình sẽ đọc hết và trả lời hết tất cả các bình luận của các bạn. Còn bây giờ thì vào video nha. Annie always smile. Đầu tiên là phải giới thiệu coi mình là ai. Thì mình tên là Nguyên. Hiện tại thì mình là du học sinh Việt Nam ở Malaysia được hơn 3 năm. Mình đến Malaysia vào tháng 9 năm 2016 và đến giờ là năm 2020. Ngành mình học là ngành truyền thông. Thì trong hơn 3 năm rưỡi mình tới Malaysia thì mình có 1 năm học dự bị đại học, và đến giờ là năm thứ hai, kết thúc năm thứ hai của khóa đại học của mình. Sắp tới thì mình sẽ tiến tới năm cuối cùng, cũng là năm quyết định của mình về ngành truyền thông ở Malaysia. Thì khi mà mình ra 2 video clip kia đó mà mình làm chơi thôi, thì nhưng mà mình nhận rất là nhiều comment của các bạn, và có những mình nhận nhiều nhất đó là đi du học Malaysia thì ăn uống như thế nào, ngủ nghỉ ở đâu, ở ký túc xá trường hay là ở ngoài trường, và chi phí như thế nào. Mấy bạn rất là quan tâm tới việc là chi phí, sinh hoạt phí ở đây. Và đặc biệt rất là nhiều người hỏi là đi du học Malaysia thì chơi ở đâu. Mình rất là hiểu tâm lý của các bạn, tại vì trước khi mà mình tới du học tới Malaysia thì mình coi không có nhiều review ở đây, không ít người review lắm, và mình kiểu bị hoang mang á, chứ rồi sao mình tới ở một đất nước mà mình không biết gì về nó hết. Nên là mình rất là hiểu tâm lý các bạn. Đó là lý do mà mình muốn làm những video clip này để chia sẻ cho những bạn mà cũng giống như mình trước đây, có thể biết thêm nhiều thứ ở đây hơn. Và mình sẽ làm, nói là chuỗi thì cũng, nhưng mà tạm thời thì mình sẽ làm video clip và chia thành 2 phần. Trong phần đầu tiên trong video này mình sẽ chia sẻ cho các bạn về kinh nghiệm của mình ăn uống ở Malaysia, thì mình sẽ ăn ở đâu mỗi ngày, và chi phí như thế nào, một phần ăn là bao nhiêu, và cũng như là mình ở đâu, hiện tại mình ở đâu, và có những thể loại nhà ở như thế nào khi mà bạn du học ở Malaysia. Còn phần thứ hai thì hấp dẫn hơn, nhiều bạn quan tâm hơn, đó chính là du học Malaysia thì đi chơi ở đâu. Nhiều bạn nghĩ ra nước ngoài chắc cũng chán rồi không biết đi đâu để đi chơi, thì mình cũng sẽ cố gắng gợi ý cho các bạn. Cũng không có nhiều kinh nghiệm đâu, nhưng mà sẽ cố gắng hết sức. Nhưng mà bây giờ thì trong video clip này mình sẽ tập trung vào việc ăn, ngủ, nghỉ ở Malaysia. Đầu tiên nói về cái việc ăn á, thì mấy bạn sẽ thắc mắc là nếu mà là du học sinh ở Malaysia và đặc biệt là trường đại học Sunway thì mỗi ngày mình sẽ ăn ở đâu? Thì địa điểm đầu tiên đó chính là căng tin trường. Ở trường đại học Sunway thì có tổng cộng 2 căng tin. Căng tin đầu tiên sẽ nằm ở tòa nhà của trường cao đẳng, và căng tin thứ hai là nằm ở tòa nhà của trường đại học. Nói là 2 tòa nhà vậy thôi chứ thiệt ra thì nó gần nhau lắm, và nó có một con đường nối để đi với nhau á, như mấy bạn đã thấy. Thì đi bộ tầm chắc 2-3 phút gì đó, 2 phút. Thì căng tin ở trường cao đẳng thì nhìn có vẻ là màu sắc hơn, nhí nhảnh hơn và thoáng mát hơn, có nhiều chỗ để ngồi hơn. Đồ ăn thì khá là đa dạng, các bạn có thể chọn đồ Thái, đồ Hàn, đồ Đài Loan, đồ Trung Quốc, và có đồ của Ấn Độ nữa, có rất là nhiều sự lựa chọn. Đối với trường đại học thì căng tin sẽ không quá to như ở trường cao đẳng, và sự lựa chọn cũng không có quá đa dạng. Tuy nhiên là địa điểm ngồi cũng khá là thoáng, có thể nhìn ra được sân bóng đá ở bên ngoài. Tuy là nếu mà buổi trưa thì nắng chiếu vào sẽ khá là nóng, và đặc biệt là khoảng lúc 12 giờ trưa khi mà rất là nhiều học sinh học ra thì rất là khó để kiếm được chỗ ngồi. Vì vậy thì thường mình sẽ lui tới bên căng tin trường cao đẳng. Và tùy bạn thôi, bạn có thể chọn căng tin nào cũng được, có thể luân phiên để cho đỡ chán. Thì mình nghĩ căng tin là một chỗ mà thứ nhất là tiện, tại vì nó gần, mình học xong rồi mình xuống mình ăn thôi. Giá cả thì cũng vừa phải, tầm 6 ringgit cho tới 10 ringgit, nghĩa là tầm 35.000 cho tới 55-60.000. Giá đó nó hơi mắc một tí, nhưng mà kiểu nó tiện và cũng đảm bảo vệ sinh an toàn thực phẩm nữa. Thì đó là địa điểm đầu tiên mà mình thường đến để ăn trưa.
ở trong trường mình. Và địa điểm thứ hai mà mình thường lui tới và bạn bè mình thường lui tới để ăn đó chính là food court, nghĩa là khu ăn uống á. Đặc điểm và gọi là cái điểm mà mình thích khi mà đến food court đó chính là đồ ăn đa dạng. Đồ ăn nói chung là rất là nhiều hơn ở trong trường nhiều lắm. Cái thứ hai là giá rẻ, chắc chắn là giá sẽ rẻ hơn ở trong trường và nó cũng gần trường nữa. Và cái thứ ba là không gian mát mẻ và thoải mái rộng rãi. Nó có không gian ở bên ngoài, ở trong và ở bên ngoài để các bạn lựa chọn. Thường thì mình thích ngồi ở ngoài hơn, thoáng mát hơn, nhưng mà khi mà mưa thì sẽ chạy vô trong. Ngoài ra thì có gọi là, nó gọi là gì ta, cơm bình dân á, thiệt nhưng mà nó nhỏ là nó cũng không bình dân lắm đó. Thì nói chung là mấy bạn sẽ chọn món rồi cơm, đồ mặn rồi rau, sau đó là đưa cho người ta tính tiền. Hình thức là như vậy. Hoặc là có những chỗ bạn sẽ order tại cái quầy đó rồi bạn đi ra ngồi, bạn người nói bạn ngồi ở trong hay ngồi ở ngoài, chỉ cần vậy thôi. Hoặc là người ta sẽ đưa cho bạn một cái gọi là cái dấu hả ta, một cái món gì đó để người ta xác định là cái đó là bạn order. Thì bạn chỉ cần tới bàn, người ta sẽ tới đưa đồ ăn rồi tính tiền sau nha. Người ta đưa đồ ăn mình mới tính tiền. Hoặc là có một và khi mà mình ngồi đó sẽ có rất là nhiều những người phục vụ á, đi xung quanh thì mấy bạn có thể gọi họ để order nước. Thường là nước. Nếu mà bạn đi buổi sáng á, thì hồi đó mình cũng hay ăn gọi là sandwich đó, có rất là nhiều những cái món sandwich khá là ngon. Mình sẽ làm một video clip khác để giới thiệu các bạn về đồ ăn ở Malaysia và mình biết các bạn sẽ rất là hóng đúng không? Có thêm một địa điểm nữa mà mình ít đi, tại vì không hợp khẩu vị thôi, nhưng mà nếu mà bạn nào có thích thì cũng có thể, đây là một sự lựa chọn cũng khá là thú vị. Đó chính là một địa điểm gọi là Ma Mắt. Lúc đầu mình qua đây mình cũng không hiểu Ma Mắt là cái gì, cái từ nó cũng ngộ nghĩnh. Thì bạn mình dẫn mình tới và cũng giải thích cho mình là Ma Mắt là giống như một cái tiệm đồ ăn, một cái quán ăn, và đó là sự kết hợp của ẩm thực Malaysia và ẩm thực Malay và ẩm thực của Ấn Độ. Thì khi mà đến đây bạn có thể nhìn và tìm thấy những cái món như là cà ri, cơm, tại vì ở đây họ rất là thích ăn cơm, và rất là nhiều món. Nói chung là sự lựa chọn khá là nhiều và mình mong là, mình tin là và mình chắc chắn là mình sẽ có một video để chia sẻ cho các bạn những cái món ăn ở trong Ma Mắt và những món mà bạn nên thử khi mà tới đến Malaysia. Lại trời ơi, cái video này nhắc về đồ ăn hoài, đói bụng quá. Thì Ma Mắt thì mình hiếm khi nào mình đi, nhưng mà khi mà đi thì kiểu lâu đi một lần cũng rất là thú vị. Đồ ăn ở đây cũng ổn, tùy vào khẩu vị mỗi người thôi. Mình hơi kén nên là mình không khó là ăn được, nhưng mà lâu đi với bạn bè thì cũng ok, nhích có đồ ăn là nhích hết. Đồ ăn ở đây thì mình nghĩ là khá là rẻ, nó rơi vào tầm cũng từ 5-6 ringgit cho tới 8-9 ringgit tùy mấy bạn order thôi, nhưng mà cái tầm đó là tầm trung bình rồi đó. Ở đây thì cũng được một cái là nó mở từ khá là sớm cho tới tận mình nghĩ là sáng mai hoặc là khuya luôn. Ở đây thì cũng giống như food court, hơi giống như food court vậy, bạn cũng có thể ăn uống rồi uống nặng uống nhẹ. Ủa ở đây không có bán đồ uống, quên ở đây thì chỉ uống nhẹ được thôi và ngồi chill với bạn bè. Ở đây không có nhạc nhưng mà cũng có không gian khá là thoải mái để nói chuyện tâm sự, chơi ý là nói chuyện với bạn bè, gặp gỡ bạn bè á. Thì đó là địa điểm thứ ba mà mình muốn chia sẻ cho các bạn. Địa điểm tiếp theo mà mình thường lui tới để ăn đó chính là gọi là các quán ăn hoặc là các nhà hàng. Mình sẽ gom lại một cái nha. Thì quán ăn thì nó sẽ bình dân hơn một chút so với nhà hàng. Thường mình sẽ đi đến những cái quán ăn nhà hàng gần trường mình, đối diện trường mình thì có rất là nhiều quán. Đối diện và đi bộ một chút tầm 5 phút gì đó cũng có rất là nhiều quán ăn xung quanh. Ngoài ra thì nếu mà mình không thích ăn ở gần trường và buổi tối mình thích đi đâu đó xa hơn một chút thì mình và bạn bè mình sẽ hẹn nhau để đi. Thường là tụi mình sẽ đi Grab, tại vì tụi mình làm biếng đi tàu, không phải địa điểm nào cũng dễ dàng đi tàu được nên là thôi đi Grab. Ở đây mình nghĩ là giá sẽ hơi rẻ hơn một chút so với Việt Nam, nhưng mà đi với bạn bè thì mình chia ra cũng không có quá cao. Và những cái quán xa đó thì thứ nhất là nó rẻ hơn cái khu của trường mình. Khu trường mình hơi mắc thì khu trường mình hơi mắc nên là, mà cũng không có quá nhiều đồ ăn. Mình kiểu với lại mình đi chơi là mình thích đi xa chứ tự nhiên cái đi gần đó. Thì tụi mình thường tới một cái khu cũng gần trường đại học Sunway, cái khu đó gọi là SF15, giống như là cái quận á. Ở đó có rất là nhiều đồ ăn, trời mênh mông, và giá rẻ nữa. Tới cũng gần
cho nên là tụi mình cũng hay tới đó ăn. Hoặc là một cái khu nữa là khu Buchon, cái khu đó là sẽ là khu dành cho người Việt, rất là nhiều người Việt Nam ở đó. Và có một cái quán ăn mà tụi mình người Việt, bạn bè mình hay đến là quán Mimi Nguyễn để ăn đồ ăn Việt Nam mỗi khi nhớ nhà. Trời ơi, nhớ gọi là lẩu Thái nè, cơm tấm nè, phở, rồi gì ta, bún bò là ê, tối có gì cuối tuần này hay là ngày mai gì đó đi Mimi Nguyễn nha, là xách xe lên rồi đi. Nghĩa là ở đây có rất là nhiều nhà hàng như cũng như ở Việt Nam vậy đó, chỉ có điều là cái phương tiện để mình di chuyển tới đó nó hơi khó một chút, tại mình không có phương tiện, cũng không có xe máy này nọ đi, chỉ có thể đi Grab thôi thì khá là bất tiện. Tuy nhiên là cũng rất là nhiều quán ăn đáng để mấy bạn thử, thì mấy bạn phải tới đây để khám phá chứ mình cũng không có biết nhiều quán đâu, mình thường tới những cái quán quen thôi. Thì đó, đó cũng là một sự lựa chọn dành cho các bạn khi mà hỏi là muốn ăn gì và ăn ở đâu khi mà đi du học Malaysia. Địa điểm tiếp theo và có phần nâng cấp về mặt giá tiền đó chính là ăn ở trong mall, nghĩa là trong các khu trung tâm mua sắm, trung tâm thương mại. Ở gần đại học Sunway của mình thì mình có chia sẻ trong video một ngày của du học sinh Malaysia là ở gần trường mình có một cái hành lang đi bộ. Cái hành lang đó sẽ dẫn đến một cái trung tâm thương mại tên là Sunway Pyramid, cũng nằm trong tập đoàn Sunway Group. Nghĩa là đó, bạn có thể hiểu Sunway là một cái thành phố nhỏ vậy đó. Nên là từ trường đại học mình đi bộ tầm 5 phút là để tới cái khu trung tâm mua sắm đó. Đương nhiên là nó sẽ rất là mắc, nó mắc hơn rất là nhiều so với ở trường hay ăn căng tin, ăn food court vân vân. Đặc biệt là ở chỗ cái trung tâm của mình có rất là nhiều trà sữa trân châu đường đen và tùm lum các thể loại khác. Bạn muốn kiếm trà sữa hay là da ua rồi nước trái cây, sinh tố gì đó là tập trung đầy đủ ở trong đó. Đó là lý do mà người Malaysia rất là thích đi đến mall, khu trung tâm thương mại, tại vì tất cả mọi thứ đều ở trọng hết. Mát mẻ, đi mua sắm xong rồi vòng qua ăn xong rồi lên mua trà sữa, quá tiện đúng không? Và cái lựa chọn cuối cùng cho câu hỏi là nên ăn ở đâu và ăn cái gì, đó chính là đây. Hơi khó để thấy nhưng mà mình sẽ để ở đây. Các bạn biết đó là gì rồi đúng không? Thì đó là ứng dụng đặt đồ ăn. Mình nghĩ là ở Việt Nam thì mình cũng khá quen thuộc khi mà thường làm biến ra ngoài hay là đặt để cho cả bạn bè rồi công ty ăn chung, thì mình sẽ lên ứng dụng, nó vừa tiện vừa nhanh và dễ nữa. Thì ở đây cũng vậy, khi mà mình làm biếng hoặc là không biết ăn gì thì mình sẽ lướt các ứng dụng đặt đồ ăn. Thì đó mình chỉ xài có một cái thôi, đó là ứng dụng Foodpanda. Ở Malaysia thì sẽ dùng Foodpanda, ngoài ra thì có cũng rất là nhiều như là GrabFood, ở bên đây cũng có. Những cái khác như là mình không có xài, mình tập trung một cái thôi. Để mình nhớ rồi, Honestbee, Damakan, rất là nhiều. Mấy bạn qua bên này thì sẽ biết nhiều hơn, nhưng mà riêng mình thì mình chỉ dùng Foodpanda. GrabFood thì hình như mình chưa bao giờ đặt, mình thì thích dùng Foodpanda hơn. Thì đó, mình nghĩ đây là một cái thời đại tiến bộ mà mình biết tận dụng công nghệ để phục vụ cho bản thân.